Top 7 bộ phim hoạt hình kinh điển của Ghibli được chuyển thể từ truyện tranh. 1. Kurenai no Buta. 2. Chỉ còn ngày hôm qua, Only Yesterday. Sự trả ơn của bầy mèo, The Cat Return. 4. Nàng công chúa ở thung lũng gió. 5. Lời thì thầm của trái tim, Whisper of the Heart. 6. Ngọn đồi hoa hồng anh. 7. Gió nổi, The Wind Rises.